Hello, xin chào mọi người đã quay trở lại với Đặng Hoàng Sơn Chess. Và hôm nay thì mình sẽ tiếp tục cái series khắc chế các bẫy khai cuộc. Hôm nay thì mình sẽ mang đến cho các bạn một cái bẫy khá là đặc biệt. Nó khác với cả hai cái bẫy ban đầu. Đó là The Fishing Pole. Thì The Fishing Pole là một bẫy khai cuộc nằm trong phòng thủ Berlin, tức là nằm trong khai cuộc Tây Ban Nha, khi mà bên đen chơi nước thứ 3 là mã F6. Mình sẽ bắt đầu với tự đi là E4, E5, mã F3, mã C6, tự B5 thì đây là phòng thủ Tây Ban Nha, khai cuộc Tây Ban Nha. Mã F6 thì nước mã F6 này thì thế cờ đã xác định đây là phòng thủ Berlin. Phòng thủ Berlin thì nó là một cái phòng thủ mà bên đen chơi chống lại khai cuộc Tây Ban Nha khá là phổ biến và thông dụng ở tất cả các level. Điều đáng nói là cái bẫy Fishing Pole này nó không dễ để có thể đánh giá một chiều được, vì bản thân nước tiếp theo khi mà bên trắng chơi nhập thành, bên đen chơi nước mã G4, đây là một nước hoàn toàn có ý đồ và hoàn toàn nó rất là dễ để mà bên trắng có thể bị rơi vào cái bẫy này. Chắc hẳn là các bạn biết là tiếp theo bên trắng sẽ chơi nước H3. Tất nhiên rồi, nước mã G4 này thoạt nhìn thì nó vi phạm nguyên tắc khai cuộc, đó là quân mã đã đi 2 lần. Các bạn đã từng gặp cái sai lầm này ở trong cái bẫy trước, đó là Blackburn Shilling Gambit. Nhưng khác với Blackburn thì lần này bên đen sẽ không chạy mã đi, mà bên đen sẽ giữ luôn mã này bằng nước H5. Mình sẽ phân tích một chút về cơ chế của cái Fishing Pole này. Thì như các bạn thấy trên màn hình thì bên đen đã chơi nước mã G4 đi quân mã này đến 2 lần, và nó kích thích bên trắng thực hiện nước H3 để đuổi mã đi. Sau đó đen sẽ giữ bằng nước H5. Thì nếu như mà bên trắng chấp nhận cái đòn thí này thì bên trắng sẽ rơi vào bẫy Fishing Pole. HG, cột H mở ra cho xe và bên đen tấn công vào mã F3. Nếu mà bây giờ chạy về mã H2 thì hậu H4 và bên trắng sẽ không thể phòng thủ được nước ăn mã hoặc là nước chiêu bí của bên đen. Cờ này thì bên đen sẽ thắng. Còn nếu như mà bên trắng không chạy mã, bên trắng trả lại mã bằng cách là đi C3 thì cờ này bên đen vẫn rất là ưu thế với GS, hậu ăn F3, hậu H4. Bắt buộc thì bên trắng phải block bằng hậu H3 để tránh chiêu bí. Bên đen sẽ ăn hậu H3, GH, D6 và sau đó ăn chốt H3 bằng quân tượng C8 của mình, đồng thời phát triển tượng này lên. Bên đen có một chốt lời lành mạnh cùng với thế trận rất là mạnh và vua trắng yếu. Cờ này thì bên đen sẽ thắng. Thì đây là toàn bộ cái cơ chế của Fishing Pole. Ok, mình quay lại thời điểm nước H5. Rồi, lý do tại sao mà mình lại bảo từ đầu video là đây là một cái bẫy đặc biệt và khác với hai cái bẫy đầu tiên, đó là vì nếu bên trắng không rơi vào cái bẫy này thì tất cả những nước đi tiếp theo của bên trắng vẫn phải thật chính xác, chứ không thể nào mà đi hời hợt được. Do là kế hoạch của bên đen rất là rõ ràng. Bên đen sẽ không nhập thành bên cánh vua và phát triển quân lên, đồng thời tấn công vua trắng. Cho nên là nếu như bên trắng đi một vài nước hời hợt thôi thì bên đen sẽ ào lên và tấn công phá hỏng cái thành vua trắng ngay. Rồi, thì đó là toàn bộ cơ chế của The Fishing Pole. Và bây giờ mình sẽ tiếp tục đến cách hóa giải nó. Rồi, có một điểm mà các bạn sẽ rất là dễ hiểu, đó là nếu như bên trắng không ăn qua HG thì cột H này sẽ không mở ra. Đây, cột H này sẽ không mở ra. Và quan trọng là thời điểm nào mà con mã đen sẽ không thể đứng được ở G4 nữa. Nếu như mà các bạn phát triển một cách bình thường như là mã C3, D3 thì bên đen vẫn cứ đặt mã ở G4 được, và cái bẫy này nó vẫn còn tồn tại hoài.
rất là lâu. Cho nên là bên trắng sẽ phải có một cái kế hoạch sắp xếp quân làm sao để phòng thủ khả năng bên đen tấn công một cục H khi mà bên trắng ăn mã. Rồi, bên trắng sẽ bắt đầu với nước C3. Thực ra thì cái nước C3 này với ý đồ D4 và giải phóng các quân ở bên cánh hậu nó khá là bình thường thôi. Nhưng mà nó tuân thủ một nguyên tắc: khi mà bạn bị tấn công cánh thì bạn nên phản công ở khu vực trung tâm là tốt nhất. Cho nên là bên trắng, thay vì bên trắng chơi D3 bình thường thì bên trắng sẽ chơi C3. Mặt khác bên trắng cũng có thể bên trắng cũng có thể ngăn cản mã đen nhảy vào D4 trong một vài phương án. Đây, ngăn cản mã đen nhảy vào D4 trong một vài phương án khá là nguy hiểm nếu như mà bên trắng đi không chính xác. Rồi, bên đen sẽ chơi D6 đúng không? Như mình nói là bên đen sẽ tiếp tục phát triển quân và hướng về cánh vua của bên trắng. D4 A6 để đuổi tượng đi, sau đó sử dụng quân mã C6. Bên trắng ăn vào luôn tượng C6 BC. CE1. Nước CE1 nó có hai ý nghĩa như sau. Một là nó có thể mở đường cho vua để chạy đi trong một vài trường hợp, trong một vài phương án mà bên đen tấn công quá mạnh ở cục H. Và cái quan trọng hơn đó là nó chừa ô F1 này lại cho quân mã. Lý do tại sao mà quân mã này phải đặt ở F1 mình sẽ theo dõi tiếp. G6, mã D2. Quay trở lại, điều đáng nói ở đây là con tượng của bên đen lại không thể phát triển lên E7 như thế này. Không thể phát triển lên E7 như thế này tại vì nó sẽ cản đường con hậu lên H4 trong cái phương án mà bên trắng ăn qua HG. Thành ra là nếu như mà bên đen trên tượng E7 thì bên trắng sẽ ăn lời con mã G4 này luôn. Cho nên là bên đen buộc phải G6 để phát triển tượng lên G7 là một cái vị trí khác mà không ngăn cản hậu. Mã D2. Nếu như chỗ này mà bên trắng ăn G4 thì vẫn được, nhưng mà cái cuộc tấn công do là bên trắng đã mở đường cho vua chạy qua F1 rồi, nhưng mà cái cuộc tấn công của bên đen vẫn rất là nguy hiểm. Ví dụ như HG, mã về D2. Tất nhiên là không thể mã về H2 được vì hậu H4 rồi. Hậu H4, vua F1 bắt buộc. Hậu H1, vua E2, hậu G2, xe G1 đuổi hậu, hậu H2. Và bên đen có những cái hướng tấn công rất là rõ ràng như là A5, tượng A6 chiếu vua, xe H3, tượng H6 và quân hậu 5H2 cực kỳ nguy hiểm. Cho nên là cái thế cờ này vẫn nghiêng về cho đen. Khi mà mặc dù bên trắng lời quân nhưng các quân của bên trắng ở bên cánh hậu lại chưa phát triển được, mà bên đen lại có những cái hướng tấn công rất là rõ ràng, vua trắng bị yếu ở trung tâm. Thành ra là đây là một phương án mà bên trắng vẫn chưa thể nào ăn được mã G4. Rồi, quay trở lại mã D2. Bên trắng vẫn tiếp tục với kế hoạch cũ của mình. Tượng G7, mã về F1. Lúc này nếu như mà bên đen vẫn còn để quân mã nằm ở G4 thì bên trắng chắc chắn là sẽ ăn được thôi. Ví dụ như là tượng D7, HG, mã H2. Và đây là lý do tại sao mà ngay từ đầu bên trắng lại chọn kế hoạch quay mã về F1. Lúc này hai quân mã sẽ giữ nhau và sẽ không còn áp lực đến từ nước hậu H4 nữa. Và bây giờ nếu như hậu H4 thì đơn giản là bên trắng cứ để luôn cũng được. Bên trắng cứ phát triển quân bình thường, có thể là bằng hậu D3 sau đó qua hậu G3 đổi, hoặc là tượng lên hoặc là xe lên vân vân. Thì cờ này bên đen sẽ mất không mã mà không đạt được gì. Rồi, quay trở lại. Bên đen phải về mã H6 thì lúc này các bạn nhận ra gì chưa? Lúc này thì quân mã đen nó đã không thể đứng được ở G4 và nó bắt buộc phải quay về, tức là quân mã này tốn đến 2 tem. Thực ra là 3 tem, mã F6 rồi mã G4 quay về H6. Và cái vị trí mà nó quay về cũng không phải là vị trí ở trung tâm mà con mã này phát huy hết được khả năng của nó. Cho nên đây là một con mã yếu. Còn bên trắng thì trong những cái nước chống đỡ vừa rồi thiết lập cái thế phòng thủ ở cột H thì bên trắng lại đi những nước phát triển quân rất là bình thường, chiếm trung tâm bằng C3 và D4, mở đường cho xe, quay mã về, mở đường cho tượng.
Cho nên là thế cờ này hoàn toàn là thế cờ có lợi cho bên trắng. Ok. Vừa rồi là mình đã chia sẻ các bạn về cách để có thể chống được phishing phone rất là dễ dàng và hiệu quả. Hy vọng các bạn thích video. Nhớ like và subscribe mình ở trên Facebook cũng như YouTube để nhận được các video mới tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn.